Hello, xin chào anh chị và các bạn, chào mừng anh chị và các bạn đã đến với video lần này của mình. Thì video lần này mình xin giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái dòng máy hàng mic ha, đến từ thương hiệu Omega 500C, mã sản phẩm là 500C với chế độ GPT Inverter thì rất là tiết kiệm điện ha. Omega thì thương hiệu đến từ Hàn Quốc và với chế độ bảo hành lên tới 12 tháng ha anh chị ha, 100% xuất xứ tại Hàn Quốc luôn, hàng nhập khẩu chính hãng. Thì sử dụng được hàng mic lên tới 500A, máy rất là lớn ha anh chị, đây rất là to. Thì đầu tiên thì như anh chị và các bạn thấy thì đây là toàn bộ cái bộ phận điều khiển ở trên phần máy ha. Đi kèm với máy sẽ bao gồm cho chúng ta như là bộ dây kẹp mát này, bộ dây kẹp mát 500A của Hàn Quốc luôn nha, và một bộ dây súng ha, dây súng đây, một bộ súng hàng mic. Đấy, một bộ súng hàng mic được đi kèm đây ha anh chị ha. Một bộ súng hàng mic đi kèm 500A luôn ha, rất là chất lượng luôn, hàng chính hãng Hàn Quốc. Rồi dây này thì nó dài khoảng 3 mét anh chị ha, 3 mét. Đó, có tem Hàn Quốc luôn nè anh chị ha. Đó, có chữ Hàn Quốc luôn. Rồi tiếp theo đó thì đi kèm với máy nữa thì hãng cũng cho chúng ta lại một cái bộ rùa ha. Đây, ở đây bộ rùa cấp dây được đi kèm với máy luôn, chọn gói ha. Đấy, rùa thì rất là đẹp luôn, rùa chính hãng Hàn Quốc luôn, chữ Hàn Quốc đây nha anh chị ha. Đấy, chữ Hàn Quốc đây. Rồi tiếp theo đó thì phía trên này thì hãng cũng đi kèm cho chúng ta một cái đồng hồ Acron ha. Đây, đồng hồ CO2 anh chị ha, đồng hồ CO2 thì rất là chất lượng luôn, sử dụng điện 220, có dây điện đi kèm. Đồng hồ chính hãng của Hàn Quốc luôn, của Omega luôn anh chị ha. Và tiếp theo đó thì không thể thiếu là đi kèm với máy, hãng cho chúng ta một cái bộ cấp dây này, bộ cấp dây từ máy sang rùa anh chị ha, từ máy sang rùa. Và đây là dây dàn khí thôi, dây khí rồi. Bao da thì như anh chị thấy thì đây, bao da rất là đẹp ha. Đây, rất là đẹp. Rồi rất là chất lượng luôn. Bộ cấp dây này thì nó khoảng dài khoảng 5 mét anh chị ha, 5 tới 7 mét. Rồi đây thì có chấu để chúng ta gắn tín hiệu dây hết rồi. Đó. Rồi phía trên đây thì trên phần máy thì cũng có bộ phận tem gọi là cảnh báo ha, tem cảnh báo ha anh chị ha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ nói sơ về cái phần bộ phận điều khiển của máy anh chị ha. Rồi đầu tiên như anh chị thấy thì đây là cái nút nguồn thôi, công tắc nguồn on off, với chế độ đèn báo hiệu thì hai bên đây, đèn báo hiệu cảnh báo ha, khi gặp sự cố ha, và bình thường. Bên đây thì nó sẽ có hai đồng hồ, thì hai đồng hồ này là đồng hồ cơ hết nha anh chị ha. Có máy cơ thì sử dụng nó rất là bền, cơ thì nó rất là bền. Rồi một cái đồng hồ hiển thị ampe và một cái đồng hồ hiển thị volt anh chị ha. Bên phía dưới này thì nó sẽ có hai nút điều chỉnh đây, và nút này thì nó sẽ điều chỉnh được ampe ha, từ 50 cho tới 500 ampe đây, có thể hiện đây ha, rất là chi tiết. Và bên này thì mình sẽ điều chỉnh lượng volt ha, điều chỉnh volt. Phía bên này thì mình sẽ điều chỉnh cái mối hàng, gọi là mình điều chỉnh sao cho nó phù hợp theo cái mối hàng của mình, không bị dính súng hàng ha, bị dính mối hàng thì mình có thể điều chỉnh với cái nút này ha. Bên này thì hai cầu chì thôi anh chị ha, máy sử dụng lên tới hai cầu chì luôn nên rất là an toàn. Rồi phía dưới thì đây là nút điều chết ga đây, chết ga ha, điều chỉnh chết ga. Lúc này thì mình nút điều chỉnh character ha, off character đây ha. Bên này thì nó sẽ có bao gồm hai nút này thì mình sử dụng rùa nên không cần quan tâm đến hai nút này ha, off hết anh chị ha. Rồi bên này là chế độ hàng auto hàng auto và hàng thường thì dòng này thì thường thì chỉ có bật cái dòng sử dụng cái chế độ này thôi ha, individual selection. Thì auto thì sử dụng hàng ha, nhưng mà mình không có sử dụng tới ha, trừ khi mình sử dụng hàng hồ quang á thì mình sử dụng tới thôi anh chị ha. Rồi
Bộ phận rùa thì bộ phận cấp dây rùa điều chỉnh, nút điều chỉnh đây, ampe thì nó điều chỉnh đây, rất là chi tiết trên này rồi. Điều chỉnh rùa thì rất là đơn giản ha. Rồi cái này là nút tắt khẩn cấp ha. Rồi phía dưới thì đây là cái bộ phận mà chúng ta gắn sợi dây vào, sáng dây hàng mít vào ha, một cụm đây ha. Hàng Hàn Quốc rất là chất lượng luôn nha anh chị ha, rất là đẹp luôn. Rồi phía dưới phần máy, phía dưới phần máy thì đây là cái bộ phận cho chúng ta gắn cái những cái gắn cái bộ phận súng hàng mít này, tọt ha. Con này hàng mít nhưng mà nó hàng được que luôn nha anh chị ha, kết hợp hàng mít hàng que luôn. Đấy, hàng mít hàng que 500A luôn, nó rất là thuận tiện sử dụng luôn anh chị ha. Bánh xe thì máy thì có bánh xe đẩy đó, nên giúp chúng ta dễ dàng vận chuyển để sử dụng. Phía dưới thì có đường khí ra đây ha, khí ra gắn vào rùa ha anh chị ha. Đây thì tọt đây, gắn tọt đây gắn tọt. Bộ phận này thì nó sẽ gắn xuống hàng mít và rùa, còn cái bộ phận này là từ bộ cấp dây ha, bộ cấp dây vào rùa thì gắn vào phần này. Nó rất là đơn giản thôi anh chị ha. Sử dụng thì nguồn thì con này sử dụng nguồn 380 rồi, không thể nào mà sử dụng được nguồn 220 ha, còn là máy khủng. Rồi thì phía sau này thì nó sẽ có cái bộ phận đây anh chị ha, nó sẽ có cái bộ phận điều chỉnh dòng điện ha. Dòng điện thì con này nó sử dụng được 3 nguồn luôn, 220, 380 và 440, nhưng mà mình khuyên các bạn là nếu mà mua con máy này về thì sử dụng điện 380 ha, để con máy nó ổn định hơn. Nếu xài 220 thì nó không được tốt ha. Rồi thì đây là cái bộ phận quạt tản nhiệt thôi ha, quạt tản nhiệt hai bên rất là to luôn. Bên hông thì có Omega, cái nhập nổi rất là đẹp. Phía dưới bên này thì nó sẽ có cái bộ phận tem in thông số kỹ thuật ha, 500C Ampere. Thể hiện máy thì trọng lượng thì nặng khoảng 63 kg ha, tem xuất series đầy đủ ha, xuất xứ 100% tại Hàn Quốc. Rồi thì mình cũng vừa review sơ cho anh chị và các bạn một cái dòng máy hàng mít ha, máy hàng mít đến từ thương hiệu Omega, rất là đẹp luôn, máy rất là đẹp, rất là to. Nếu anh chị và các bạn muốn biết thêm chi tiết về cái bộ phận dòng sản phẩm này thì hãy liên hệ số điện thoại truy cập đường link website dưới phần video ha. Cảm ơn anh chị và các bạn đã xem video lần này của mình. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị vào những video lần sau.